out of compassion for the sake of this assembly and all living beings. Please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung kính đại đức thắng kính, vì thứ pháp phôi cập nhật tiếp chúng sinh, tuyên chiến nhiều pháp luân giáo đạo ngã môn, như điều sinh tư lý khổ đạt lạc, tốt chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Nam mô Saranto Suche Doye Alahadi Sanmyo Sanputo Siye. Nam mô Tát Đa Tha Toya Dara Hara Hade Tam Hiệu Tam Bồ Đà Tòa. The unsurpassed, deep, profound, subtle, wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom, thus come one's true and actual meaning. Vô sang sân sân vây miao pha, bái chiên hoàn chế nan giáo yu, vô chiến chiến quân tơ sầu trí, yên chế ru lai chân sư y. O Buddhas and Bodhisattvas, Earth Store Bodhisattva, Venerable Shenhua, Venerable Bhikshunis, our good advisors, Amitabha, Chư Phật Bồ Tát, Địa Tạng Bồ Tát, Hòa Thượng Tiên Hóa, quý sư cô, quý vị thiện tri thức, mô Phật. Chư Phật Bồ Tát, Địa Tạng Bồ Tát, xin hòa sang人，各位比丘尼，各位善知识，阿弥陀佛。Can we have some lights? Because some people might want to take some notes. Thank you. Okay, don't be alarmed by the slide. Đừng có ngại cái màn ảnh, tại vì chưa chắc là nói chuyện về mấy cái kinh Địa Tạng ngày hôm nay. Mỗi lần mở ra thì thôi, chứ còn cho lòng cảnh cho đẹp thì thôi, chứ là mình hỏi nhiều quá là nên bây giờ mà giảng kinh. It's more like an adornment because the last couple of nights we had just been too busy talking back and forth, so we didn't have time to go into a lecture. Oh, there you go. It's a man with all the questions back again. Cái ông hỏi mấy câu óc buông trở lại. Số tối hôm qua tới lần sau, bữa nào không tới một bữa nữa. Thôi, we might as well turn off the projector. Tháng ngày nó không cần cái gì, không cần cái màn ảnh nữa đâu. Yeah. The sharp projector, specifically speaking. Ngày nay vui lắm, là hoan hỷ lắm. Tại vì tôi thấy ngày thứ bảy của cái Phật thất mà mấy người tới đây ta tu giỏi ghê, thành mừng nghĩa sao. I'm very happy because this is the 7th day of the last day of our Phổ Chi, and I'm very impressed with the hard work.
First of all, I like to recognize the Bichuni, because they give it their all. Trước hết đó là phải cảm ơn quý sư cô. Này quý sư cô đã cực nhọc rất là nhiều. Sư cô không lượng đi cà khiển. Rồi tiền sao nó đụng mà té xuống. Gọi là xả thân vì pháp. So first of all, I'd like to recognize, Hưng Liang. She kept on limping around the temple for the last 7 days. And she worked so hard that she was meditating on her chair and he passed out and fell to the floor. And then the other Vietnamese bhikshunis và những hai chị cô kia nữa, hai cô trẻ kia, mấy người này là mấy người là tu rất cao lắm, mà lần đầu tiên họ tu thiền thất theo cái phương pháp mà của mình, thành ra họ giỏi. Những cái sư cô cao cao đó, cô gõ tay cô không biết bây giờ loại chưa nữa. And the two Vietnamese bhikshunis who are intent on cultivating, and is the first participation of our Dharma in our Dharma assembly, and they chose to have to participate in a Phổ Chi. Usually you break them in gently, like we have like half a day and then maybe 3/4 of a day, and increase incrementally. They jump right into the Phổ Chi. And the tall one has been hitting the woodfish with the very heavy baton. That thing is not designed for that. I don't care what they say. It's just way too heavy. And to the point where the arm really hurts. In the future, we need to alternate. Trong tương lai mình phải đổi, hai sư cô phải đổi thay phiên nhau mà gõ mõ. Như cái gọi mõ là to đó, cái tập nhỏ to, tập cho nó quen. Okay. And I'm proud of some young people who have been here the entire week. Bởi là có một cái nhóm trẻ tuổi nữa. Tôi không biết là sao nó phí thì giờ nó tới đây tu làm cái gì. I'm still puzzled as to why you would spend your week here cultivating with us. The young lady and two young men. The young lady has been here the entire time, and the young men have been here the entire time as well. And yet, the boys, if you don't mind me calling them like that, really have no men's quarters. Therefore, they're here in the Buddha Hall during the day, and at night either they sleep in the Buddha Hall, sit sleeping, or if they can't take it anymore, they go out to the parking lot and sleep in the cars for 7 days. So by now, if you smell anything at all in the Buddha Hall, this is because probably the lack of taking a shower of some of these folks. Rồi có một cái nhóm trẻ, tụi nó mới có 30 tuổi, 31 tuổi, mà nó bỏ một tuần tới tu thì cái cô nhỏ xinh đó thì cô ở đây cả ngày, cả tuần luôn. Có hai cậu trẻ thì ở đây cả tuần, thì mỗi ngày ban ngày thì ở Phật điện, xong ban đêm thì ngủ Phật điện là phải xếp bằng, cái ngủ ngồi chứ đừng nằm xuống, không được duỗi chân ra. Tôi có cái quy củ đó chứ đâu có lộn xộn được. Rồi xong tụi nó tối nào nó ngủ nó chịu không nổi, cái nó chuông ra ngoài xe, nó ngủ gật ngoài xe. And then there's some diehards as well, like Ru Jing. She thought she'd come here for a day, she ended up staying for 3 or 4. What happened? Rồi có một cụ này, bà là tính tới đây ở một ngày thôi, bỗng nhiên
Bỗng nhiên bị dụ sao ở đây 3-4 ngày liên tiếp luôn. So what happened? What's it? Why did you say? 感觉很好感觉怎么样？感觉怎么样？训练很好很好。你bà nói là ở lại tại vì muốn những bà tới bà chơi vậy thôi, bà tới mà là bà này khó tính lắm, bà này cưng lắm. Cái gia đình bà cưng bà dễ sợ, chị em bà là cưng bà cần gì họ lo cho hết. Rồi mấy cháu nó rước bà về nhà ở, rồi nó cung phụng với bà. 2 đứa trẻ nó dễ thương lắm, nó có hiếu dễ sợ, nó biết mẹ nó thương chị, bà này bà chị của mẹ tụi nó, thành ra nó rước bà về, nó ở với bà, cho bà ở với tụi nó cung hành phụng tất cả. Cái bà này bà sướng lắm, cái sướng thành phố này bà sướng ở cái số bà sướng. Bà tới đi chơi vậy thôi, chứ còn bộ nhiên thích thú bà ở lại tiếp. Tôi hỏi tại sao ở lại thì bà mới nói rằng là ở lại là tại vì thấy sướng sao? Nghe tu thì không khổ, chân nó mỏi, lưng nó mỏi, đủ thứ hết đấy, nhưng đều người thấy nó khỏe đó. Thì ra bà quên nói cái chuyện ban đêm bà ngủ được, và trước khi bà tới bà ngủ không được, cả đời bà ngủ không được nè. Tự nhiên tới đây bà ngủ được, thành bà thích quá ở lại để ngủ chứ bà có tu vậy, nó thiệt cái gì vậy đó. Ngáy khò cái đêm cái con đi nó phờ luôn, con cháu nó phờ luôn. Mấy bữa này tôi thấy gặp nhìn mặt con cháu trước nó cứ phờ. I talked to Ruching, my disciple. She's in her 60s, and she's the aunt of Janice and Jimmy, and she came here for maybe 4 days just to take a look and planning on going back immediately. But she came and then she stayed until today, so 3 or 4 days in a row. You know, the temple is very cold, and we work all day, and she keeps up with us. And you can see that her legs are hurting, the backs are hurting, her waist is hurting, and yet she tries to keep up with it as much as she can. Why? So I asked her, why are you doing this? And she said, it hurts a lot, but it feels good. and that's why she's staying. Between us, okay, I feel that she's staying because she can sleep. She has her entire life. She has insomnia. And when she came here to stay overnight, she could sleep for the entire night for the first time. And she was snoring like crazy. And poor Janice. Okay, this part, don't we have to explain this part to her? Poor Janice is, in the morning I look at Janice and her face is like all blanked out. I mean, she didn't get any rest. Poor Janice. Anyway, and then there are a few ladies who came here and stayed for some time as well. So I'm happy that you took advantage of the opportunity to cultivate. That's wonderful. Why do we cultivate? Tại sao mình tu? Tại sao quý vị tu? Why do you cultivate? What's in it for you? Có lợi gì trong á? You just heard one reason right there. Mấy quý vị vẫn nghe một cái lý do đầu tiên đó là nó có cái mâu thuẫn ở trong á. Khi mình tu hành như vậy, người nó mệt mỏi lắm. You see the first reason right there for cultivation is that when you cultivate, the body, you pay the price with your body's comfort. It hurts. Okay? No two ways about it. When you cultivate Mahayana, when it doesn't hurt, then it's probably too light duty.
Tại nếu trong bên Đại Thừa mà chúng tôi tu, quý vị tu tới cái chỗ nào tu, mà bỗng nhiên thấy nó thoải mái sung sướng quá, nó nhẹ nhàng, nó thoải mái dễ sợ, cái gì nó cũng dễ dàng á, thì đối với tụi tôi cái đó không phải là tu. Ok. Chẳng hạn như bên cái xứ phía bên Tây nó có cái chỗ mà cái đạo tràng lớn thì lớn ấy, cuối tuần họ tới ở một tuần rồi tu với nhau, là tu thiền ổn, rồi tu thiền trà, rồi tu đàm thoại, tu lá, rất nhẹ nhàng sung sướng. Đối với tôi là giống tới hotel, tới resort chơi một tuần thì thôi, xong đi về thôi, chứ còn chả có lợi gì đối với tôi. So there is a particular place in France where people go there, very popular. I'm told in the summertime, like lots of people go there. And a monk who stayed there for several months told me he's very curious, so he started counting the people. And he told me personally, he said that this temple here, just for 3 months in the summertime, people rotate in and out. They go there, stay there for a week. And they bring their own camping equipment, they bring their own stuff. And they stay there for a week to do what? They practice hugging meditation. They hug each other. Men and women hug each other. Women as well. Men as well. Depending on your preferences. If you're a different kind, you're also encouraged to hug the tree as meditation. Okay? So this is my colleague. He was staying there for several months. He said, I was walking around and there's this nice looking young lady coming over and say, Master, can I practice my hugging meditation with you? And he said, no, there's a tree right there. He's much better looking than I am. And to me, these places is very pleasant. It's like going to a week to a resort, and you can have all kinds of fun with the opposite sex and so on. But it's not really cultivation. Okay? Cultivation is hard work. Okay? My teacher says, what is cultivation? Cultivation is gù cung. Thầy tôi dạy nói là cái tu hành là gì? Thầy tôi nói tu hành đó là cái khổ công. Tiếng Hoa nói vậy đó. Tu mà không khổ không phải là tu. Yes, there's a question here. I don't know the temple. It's something called a village of the something like that. The village thing. Yeah, something like that. It's only one. But now everyone is duplicating him, including down here as well. They're organizing those one year assembly and they do similar kinds of things as well. So it's a really popular formula. Cái cách họ làm việc hay lắm, họ tổ chức hay này nó khéo léo lắm. Thì cái đó là cái pháp thi gian, đó là pháp tu hành của Đại Thừa. They're very successful because it's a worldly dharma. It's marketing. It's not Mahayana. To me, it's disguising it as cultivation, as some sort of sensual pleasure pursuit. And I really look down on that. I'm not saying that it's bad. I'm saying it serves the market needs. There's a need for it. That's why lots of people go there. My colleague said he counted these people, and looking at the receipt they have, they make at least $1 million every single summer through the camping alone. Very successful. Mấy sư cô biết không? Họ biết họ thành công lắm. Bên kia họ làm như vậy, họ cứ đi vô đi ra thôi, là họ đem tới đồ, họ tự động đem đồ tới, họ camping ngoài trưa trời á, chứ không cần xây chùa, có xây nhà cửa hết. Họ đem đồ tới, họ đóng trại ở ngoài người đời á, rồi xong suốt ngày rượt nhau đi vui chơi với nhau, tới từng tuần như vậy đó. Thì cái ông thầy bạn tôi, ông mới đếm mấy người ta tới, tò mò đếm nói, thầy có biết không? Một cái mùa hè như vậy họ thu vào hơn $1 triệu. Bữa nào mình làm thử nha, tuần nha. Mình lấy $1 triệu mình xây cái chùa. Okay, so going back to the point, why do you cultivate? Okay, I am trying to let me finish my point.
First of all, it's hard work, it's hardship, it hurts. Okay, it's very tiring. Thứ nhất phải nói xong cái ý này. Tu, lúc mà tu mấy cái khóa tu này, thứ nhất mệt mỏi dễ sợ. Okay. Nhưng đều trong cái mệt mỏi đó có một chuyện lạ nó xảy ra. Within the tiredness, within you're being pushed to the limit, something wonderful happens. Chuyện gì xảy ra? Okay, now today I have a Bichioni who is very good with the medicine, so I'm going to put her on the spot. Ngày hôm nay tôi có một sư cô rất giỏi về cái thầy thuốc. Bên Việt Nam cô nổi tiếng, thầy thuốc nổi tiếng. Thành ra tôi bữa nay tôi hỏi sư cô một tí. Hey Danny, I'm going to need you right now. Okay, go around for people to see your nut. Yeah, go around so the people see what you have. Good. Yes. Let them touch it. Then tell them afterwards it's contagious. Thì vì có ai nó tu như vậy này, tới đây tu nó tai hại như vậy này. Look at how dangerous cultivation is. Look at this. Look at his net. You see that? It's perfectly normal before he started the week. Now that's how he looks like. So he came to me last night and he said, Master, will this go away? Hey, nhìn cổ ông nè. Hai bên không? Say, hey, routine you see, show the people. Ông này, hiểu không? Hey, routine, touch it. You can touch it, routine. Yeah. Ai dám đụng không? Chứ cô kia thấy chưa? Nghe, cô dám đụng cái đó không? Ai dám đụng? Danny, I'm asking you, anyone there has touched you? Anyone touch you at all? Anyone there touch him? It's toxins up there. Độc không? Toàn độc không? Ai dám đụng không? Okay. See it? Okay, sit down. Thank you. Không ai dám đụng hết. Hèn hết. Bây giờ tôi hỏi sư cô thầy thuốc. Bệnh gì vậy? So I'm asking my medical bhikshuni, what is his problem? Nói đi, bệnh gì đó? Bây giờ sao chữa nó? So you say, please spare me, don't embarrass me. Okay, I'm not going to embarrass you. I'm going to ask you another question. Thang cô cái câu hỏi đầu để hỏi câu hỏi thứ gì vậy? Bây giờ sao chữa nó bây giờ? Biết không? Nó tới nó nói tôi, trước khi tới cổ nó sạch sẽ, nó sáng, cổ nó đẹp đẽ. Bây giờ bữa nay về gặp cha mẹ hỏi cổ bây giờ sao nói hỏi bây giờ? You know, he came to me and said, you know, I was fine before we started, and now I have to go home face my parents. You know, wonder what happened to me with this cultivation thing here. What to do? That's why I'm going to ask her to fix it for you right now. Thành ra bây giờ sư cô phải giúp bàn tay, và lỡ mà để nó không chữa nó, bây giờ nó về nhà rồi cha mẹ nó thấy mà sao mình nói năng gì với cha mẹ nó bây giờ? Hả? Nó không phải đây không, nó còn trên vai nữa. It's not only here, you see, it's also on the shoulders as well. Cái đó là cái triệu chứng gì sư cô? Tôi tò mò đó chứ không phải tôi chọc đó. Tò mò triệu chứng gì vậy? Bệnh gì vậy? Bệnh gì vậy? Không có tự cho cái phóng quán sản. Cô phải bắt mạch thôi. Phải. Thầy thuốc hôm nay thầy thuốc cũng rê lá lời như vậy. She
because the medical bhikshuni is also so white, so exhausted. She's not herself anymore. Okay, you will notice just like you can't tell, but I can tell. For example, quý vị không biết, chứ còn tôi biết tôi để ý có hai bà cụ tới đây tu. Vài ngày bà tu tới đây đều ngày bộ nhiên thế hai bà khỏe lên. I've been noticing a couple of older ladies coming here to practice the entire day for a few days. I noticed they feel much better, their health improved. Cái bà cụ kia này, bà cụ kia này. Đúng không ba? Thế khỏe hơn thiệt không? Người nó khỏe ra phải không? I noticed that they feel better. Can you translate it for like, I noticed Ru Ching can't put it in those terms, but I know she's feeling so much better. Her health is better now. Yeah. Tại sao vậy? Why is that? Là khi mình tu như vậy đó, khí nó thốc lên. What happens when you cultivate like that, your chi is flowing a lot stronger throughout your system. Okay? And is unblocking your blockages inside your body. Khi nó trải mạnh như vậy thì nó đã thông mấy cái huyệt đạo mà nó đừng bị nghẹt á. Cái chỗ nào bị nghẹt là chỗ mình bị bệnh. Okay? Wherever you have blockages, that's where you will manifest as some sicknesses. Alright? That's why the chi flow is very important. When you cultivate, the chi naturally flows stronger and therefore you're unblocking yourself, you're healing yourself. Tu khí nó chạy như vậy là tự động, cơ thể mình khỏe hơn. Let me tell you the secret about cultivation in Mahayana. Nói cái gì, sang sẻ cái gì, cái bí quyết về tu hành bên Đại Thừa. Bên Đại Thừa, lý do tu hành kết quả nó rất là lẹ. The reason Mahayana is very powerful and is because Prabhupada Carol doesn't know this. Probably should have figured it out by now. Chắc cái cô mới tới đó, tôi chắc cô hiểu được. The secret about cultivation is to use the pain to train yourself. Cái bí quyết của bên Đại Thừa mình tu luyện á, thì mình dùng cái đau để mình luyện. Đau phải đừng. Yeah. Yeah. 练习那个深呼吸呀，跟我们那个打坐的那个呼吸会有没有抵触？有没有什么？深呼吸长。对，有什么？深呼吸。对。抵触还是什么？不会，心来气的地方。What does she mean by that? Translate for me. Don't try to make me understand. Here, Janice, translate. What are you doing? What, are you in samadhi or something? Translate for her. Cười lên cười xuống sao? Cười lên cười xuống bạn thở dài. Đang luyện thu phát vào hơi thở dài. Bà đang luyện hơi thở dài hay là sao? Đang luyện. Lúc đang niệm á. Đang luyện đó. Mấy cái người Tàu nói cái giọng cái âm thanh nó cũng lạ, tôi nghe cũng rõ. Bởi vì nhiều khi thầy nói cái gì cái tôi không nhiều khi không nghe mà không hiểu. Lắm nghe hoài nghe không hiểu. Chửi qua chửi lại, thì chửi Tàu chửi thầy. Mô Phật.
I have a hard time understanding. I said, you Chinese people you speak Vietnamese funny. And then the Chinese lady came back, got back, and she said, yeah, I listen to you, I can't understand you either. You're Vietnamese people. This is utmost democracy. It's okay to criticize me to a certain point. So, have you checked with her, make sure you understand what she's asking before I answer her? 你是说深呼吸跟打坐会不会就是有冲突？会不会说会有什么影响？会有那个我们的行的气不同的时候，会有什么抵触的不好的影响？抵触的超过，也抵触, okay. So, it's the breathing versus the bowing or the meditation? Okay. Okay. Câu hỏi này là bà chú ý cái hơi thở bà nó dài. Thành ra bà hỏi là nếu mình thở dài như vậy với lúc mình nằm xuống thiền á, nó có cái sự tầm thiền mà niệm Phật mà cái phía mình môn phái mình là thiền niệm Phật mà nó có cái sự mâu thuẫn gì với nhau không? You should not concentrate on your breathing when you recite the Buddhist name. Lúc mà niệm Phật không cần chú ý hơi thở, thì hơi thở nó không quan trọng. Cái hơi thở lúc mình niệm Phật nó tự động mình thở tự nhiên, không cần phải chú ý hơi thở. What happens is when you recite the Buddha's name, sometimes the breathing is longer, sometimes it's shorter, it's naturally. There's no need to pay attention to it. The only time to worry about it is when you stop breathing. But I wouldn't worry about the length of the short breath is not important. What happens is that if you concentrate on your recitation, your breathing becomes natural. When you do your breath, whereas if you concentrate on your breathing, then you meditate when you're breathing. Lúc mà niệm Phật á, không cần chú ý hơi thở. Lúc mà niệm Phật á, tự động hơi thở nó ngắn, nó dài, nó không quan trọng. Nó tự nhiên, mình thở tự nhiên thôi. Tại vì nếu mình không thở thì mình chết. Thì mình phải thở. Đâu cần đấy. Mà quý vị thấy mình tu cả 7 ngày rồi mà chưa ai chết mà. Hey, routine. You know, people here go there for 7 days already, no one died yet. Why are you worried about breathing? Hả? Tu có 7 ngày chưa ai chết mà. Mấy sư cô còn sống nhe răng nữa. Đâu sao đâu. Họ cũng từ gốc họ cũng từ quán hơi thở, nó không quan trọng. Mình chỉ niệm Phật thôi, nếu mình chú tâm vào cái niệm Phật á, tự động mình thở tự nhiên. Lúc nó dài, lúc nó ngắn nó không quan trọng. Cứ thở thôi. Thở tự động như vậy. Không cần đâu. Không cần phải khóa. Lúc mình làm như vậy thì nếu mình chú ý hơi thở, cái tai họ chú ý hơi thở, thì mình bắt đầu mình điều khiển hơi thở mình. Mình có cái hướng điều khiển hơi thở mình, nó không tốt. Nó tự nhiên, cái pháp môn niệm Phật nó rất là tự nhiên. Mình làm một chuyện thôi, là niệm Phật thôi. Cái gì nó chỉ nó xảy ra, nó xảy kệ nó. Okay. The recitation Dharma door is very, very, very wonderful. It's simplistic. You only do one thing. You recite the Buddha's name. That's it. You don't have to you don't have to worry about anything else except your leg pains, of course. Tôi nói chỉ lo niệm Phật nó hay ở chỗ là mình chỉ chú tâm một chuyện là niệm Phật thôi, không cần phải nghĩ chuyện khác á, trừ cái chân nó đau thôi. Okay? Does that answer your question? Is it clear? Chân nó tụng mà. 听得懂，不过呢，是不是长期以来的？长期以来的习惯，所以我要慢慢的改。Yeah. You should not worry about your breathing. You should only concentrate and recite the Buddha's name, and everything will take care of itself.
Và cái hỏi bà trước giờ, tại vì mấy người ta luyện là thường người được dạy luyện hơi thở, thành ra ai cũng chú tâm hơi thở. Thì đối với tôi cái hơi thở nó là cái chuyện không quan trọng. Nhất là mấy cái gốc người này là gốc luyện võ, thành tụi nó là kẹt hơi thở, nó bị kẹt vào cái hơi thở. Mấy võ sư chuyên môn, mấy tụi luyện võ, ai luyện võ, xin lỗi, mấy người luyện võ thì họ gọi là gì đó, hô hấp vi yếu mà. This is the martial arts approach where they focus on the breathing. They believe the breathing is fundamental. I tell you an example. I'll give you a funny example. I digressing like crazy because I'm just talking. Okay, you have to ask me a question if you want to know about something. Because I talk and I get lost. Tôi nói mở miệng nói chứ tôi không có mục tiêu gì hết, nói bậy với bà, mà chừng nào tôi về ngay mà nhà mà hỏi tôi chuyện khác tôi nói chuyện khác, chứ còn tôi không nhớ tôi nói gì nữa vì tôi quên rồi. Lúc trước có cái người luyện võ đó, gọi là đại cao thủ. Once I have a martial art who is very high level. He's probably one of the highest level martial artists I've seen out there. Người này tôi có thể nói là cao nhất tôi gặp ngoài kia. Không có người nào cao hơn người này hết. And he likes to come and test me to see where he's at. Ông này không biết là tụi tôi dân tu luyện, học trò tiên hóa, thành ra ông biết là tụi tôi có cái pháp môn luyện riêng tụi tôi. Thành ra ông hay tới gặp tôi thử lắm. So he would often come over to my place to test me out. So he come over and test me out and say, oh, he's no good. Yes, he's too low. Ông tới ông thử thấy mà trình độ này còn thấp quá. And then later, periodically he would come back and test me again. Yeah, it's still not my match. Lần sau tới thử tôi lần nữa, còn thấp quá. He kept on doing that. One day he came to me. Bữa kia ông tới, ông dở cái trò tôi bị thử tôi lại. So one day he came to me and he tested me, and then I didn't do anything. So we started sitting there and talking, and then suddenly his face became black, all gray. Thành ông tới thử tôi mà không thấy chuyện gì hết. Thế bữa công bên ngồi nói chuyện tiếp, ngồi uống trà nói chuyện tiếp, tay bàn trong già. Thì ông bụi nhiên nói chuyện khoảng chừng tiếng hồ sau. Ủa, tôi nhìn cái mặt ông ấy, ủa sao mặt ông xám vậy, xám xịt vậy. So I looked at him and said, how come your face is so gray? What happened? Really? Ông nói, ủa vậy? Mặt tôi bị xám rồi. Mặt xám gì đó? I said, yeah, my face is all gray. And he said, he's immediately checked, and his face was like, he was frightened out of his wits. Ông sợ dễ sợ. Tại vì ông mới biết rằng sau ngồi chơi với nhau một tiếng rồi nói chuyện tầm bậy tầm bạ thôi, ông biết rằng không thở không được nữa. Tụi nó luyện võ mà. Võ là hô hấp vi yếu. Cô có nghe có hiểu hô hấp vi yếu hay là gì không? Không thở không được. So he was frightened out of his wits because he realized he could not breathe anymore. And coming from a martial arts background, if you can't breathe, you don't make it. Okay? Ever since, he never dare come back and test me again. Từ đó không bao giờ ông dám tới gặp tôi nữa. Tại vì ông bị đánh mà ông không biết. So, he never dared to come and test me again because he then realized that he was attacked and yet he didn't even know it. Invisible. So, it's a frightening thing for them. They all have to go to this, go there to see, the Tai Chi, the elephant, the bull. Mahayana it's invisible. You can't see it. Frightening to them. Sợ tại sao nhỉ?
Bên cái tụi mà võ thực, bên tụi mà luyện công thì nó là nó phải dùng tay dùng chân. Hàng nó tập thì nó phải tập lại cái thế võ voi, thế võ trâu. Còn bên đại thừa hoàn toàn không có tướng, đánh mà nó không biết, nó mới sợ chứ. Okay. So anyway, let me come back to my point. My point is that you feel better. Tu nó khỏe rồi. No two ways about it. Tôi dạy 5 năm, tôi dạy 5 năm. Luyện võ, người sẽ khỏe rồi, tự động. Okay? Something even deeper than that. Chuyện nó còn sâu hơn một tí nữa. Là cái trường hợp cái ông Danny đó, cho quý vị thấy. Danny's case is an illustration of something that's wonderful. In that you work hard enough, your body expels toxins. Khi mình tu gắt gao thì bộ như cái cơ thể mình nó diệt cái độc luôn, đốt cái độc luôn. The body destroys the toxin inside. That's part of the Kung Fu. And whichever part of the toxins that it cannot destroy inside of your body, it expels it out. Những cái khí, những cái độc khí, những cái độc trong người mình đó, mà mình không đốt được á, cái khí mình chưa đủ sức mà đốt thì nó đẩy ra ngoài. Okay? Thành ra ở một phòng như vậy. That's why he has the rash on his neck. It's his toxins coming out. Hey, have you heard it explained like that before? Con nói nghe người ta giảng cái gì như vậy không? This is something that I have similar problems before, and I asked my fellow cultivators, and none of them could explain it to me. Lúc tu, nhập mấy người mà sư huynh tôi, những người đồng tu với tôi hỏi mấy cái vấn đề này, họ trả lời tôi không được. Không ai hiểu ấy. Nên đi vậy thì xin lỗi. Okay, now the Bhikshuni also has another kind of problem. Chuyện khác là sư cô sau khi có vấn đề khác, sư cô gì nói cho đại chúng nghe nè. Ngày hồi sáng sư cô nói với tôi là sư cô có vấn đề gì nữa mà nói cho người ta nghe. Cái sản phẩm như thầy cũng không khuyên gì hết, như thầy nói có gì thì trong mấy ngày mà mình học là con gì dưới hết rồi, con gì nguyên dạy thì mấy điều một chút rồi tôi sẽ có được ra, đây có vô này, nhưng sốc thì không có sản phẩm như thế được. Khi ngày đầu tiên là nó học cũng phải không đang đi nó nhiều đi là như sáng đi xuống nó dậy một con, thì con đi phụ được là con lần sau biết nó là đi hòa rồi đi hòa mình cũng để đi phân hóa tổng nó đi đâu thế này. She is cultivating, and she's coming from Eastern medicine perspective. She experienced some pain in her heart, serious problem, and she cultivated also the breathing thing as well. So she asked me whether she should be alarmed about that. I said because from a Eastern medicine perspective, that's a problem. I told her not to worry about it. Phải dịch ra tiếng Việt, quên dịch tiếng Việt. Sư cô nói là sư cô tu vài ngày này, mấy ngày này sư cô tu thì sư cô có vừa niệm Phật vừa chú ý hơi thở. Thành ra sư cô
sư cô bụng nhịp tim nó nhói, thì nhói và theo cái đông y thì nó rất là vấn đề, không phải là nhỏ. Thành ra sư cô hỏi tôi nói là không có gì phải lo hết. The point is that when you apply efforts, when you cultivate, it's a rather delicate situation. Lúc mình tu thì có cái sự phải cẩn thận trong việc tu hành. Thì lúc mình tu luyện mình phải cần có người hướng dẫn như vậy. This is why when you cultivate, we need to have someone to guide you. The instructor should be able to recognize what the problem is, how to get around the problems. Okay? Bởi vậy cái người mà hướng dẫn tu phải đủ sức để mà hướng dẫn, để mà biết là có thể phải biết giải quyết những vấn đề cái vị tu. Cái đó là cái phước lớn lắm đó. This is why when you cultivate with a good new advisor, you're extremely blessed. Tại vì vậy thì cái gì mà có được cái phước, có đủ phước lớn á, thì tu với một người thiện tri thức á, thì tu hành tiến bộ rất là lẹ. Tôi số tôi nghèo, thành tôi không được thầy, không được thiện tri thức bên cạnh dạy, thành tôi chậm chạp dễ sợ, cực khổ. I never had that kind of blessing, so my cultivation is much harder, a lot of trial errors. Không có người thầy thành mình phải thử này thử nọ. Đọc sách không mình phải thử. Chứ đọc sách đâu có mô tả hết tất cả những cái cảnh giới đâu. Không cách nào diễn tả được hết. So the books and the chant books and the cultivation books cannot possibly elaborate all the various states and problems you experience. That's why you need a teacher. All right? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yeah. Thầy nói cái cậu này là sao thầy lặp lại đi. Cái cậu này cổ tại vì lúc mình tu á, mình khi mình tu mà cái người mình mệt mỏi nó đau á nhất thì con người mình tự động á nó thốc cái khí lên để nó đả phá cái đau của người mình, thành cái đau rất quan trọng. I forgot to elaborate that. She asked me the question again. What about Danny's case? I'm saying that when you cultivate and your body is in pain, your body naturally increases the chi flow so that the chi flow unblocks these pains, takes care of these pain problems. That's why the chi flows naturally a lot stronger. That's how you build your kung fu. Thành vì công phu mình lên rồi đó. Tại nếu càng đau thì công phu mình phải thúc mạnh lên, khí mà thúc mạnh lên mình mới đả phá nó được. Mà càng ngày mình cứ ngồi lâu, mỗi như càng ngày nó càng đau thì mình phải thúc mạnh, càng mạnh thêm. Ngày nào đó mạnh đủ mạnh nó đẩy, nó đã thông, thành công phu bùi nhiên nó tăng. Này nên tôi cho mấy cái bí mật luyện công miễn phí đó nha. Thường cái này phải trả tiền đó nha. Thứ ba ngày tôi mà con không biết con nên con phải tới đây tôi không biết được. Thì là trưa hôm qua đó thì tôi ở đây tôi thiền tự nhiên cái gì nữa không biết nó được gì cái gì lên ta dễ sợ gì. Tôi đứng lên tôi móc cái dây dò xích cái dẻ này như vậy nó đang có gì tôi chết mẹ tôi. Mười mấy năm rồi bác sĩ nó không có trị được mình mắc cỡ lắm mà cái mắc cái dây dầu này là sư cô ngồi vậy đó, tôi mắc cái dây dầu để sức tôi mũi cho nó ra cái mùi hôi dễ sợ, hôi dễ sợ. Thúi mà không? Tôi biết. Hôm qua này chưa có tự nhiên nè cái bệnh cái mũi này bác sĩ chữa không được. Không biết không biết chữa. Tôi không bị cái bệnh đó nghe. Nè, tôi không bị cái bệnh đó nè, tôi biết. Không ai chữa được hết. Bác sĩ chữa chưa nổi. Cái sau cái hôm qua mấy thầy mấy cô bệnh nhiều lắm, bệnh đó mấy thầy mấy cô nhiều.
Nó thối, không có mình ngửi thôi, không ai ngửi được hết á. Này, quả ngân đừng có lo, tôi biết à, nó hôi nhưng mà thì có mình ngửi thì người ta ngửi cái gì, không sao đâu. Mình bí mật là giữa quả ngân với tôi thôi. She said that she practiced for 3 days here, and so she was meditating, and suddenly her nose hurt so much. So she stood up immediately and went over to her Liang and got some of those Asian ointment lotion, something, put on her nose, and not only did it hurt, she started secreting some nose stuff, and it stinks. She's very embarrassed about it because she figured that she doesn't want other people to smell it. So I said, don't worry about it. I have the same problem. It stinks like hell, but only I can smell it. No one else can smell it. So her secret is stays with me. Okay. Now, let me explain to you. So this is the reason why. This is the reason why when you cultivate, when you practice, do not be afraid of the pain. Thành lúc mình luyện công á, đừng có sợ cái đau. Cái đau giúp cái cơ thể mình á, là nó đả thông những cái bình hoạn của mình. Because the pain forces your body to take care of it. So the chi will flow naturally stronger, and therefore you will heal yourself naturally. This is the secret behind it. Okay? Any questions? You're healing yourself when you go today, period. Because let me tell you, the problems, our body is riddled with sicknesses. Nói chứ thì biết, cái thực tế như vậy này, cái cơ thể mình á, là một cái chỗ bệnh hoạn. Nó còn tệ hơn như thương nữa. I tell you, your body is worse than hospitals. Mình chết. We're dying. No two ways about it. If it's not the case, then why you see all those plaques right there? People are dying. That's the proof. We are dying. We all dying. So if you cultivate, you are slowing down the aging and the dying process. You're healing yourself. You're healing your sicknesses. Mình cơ thể mình đang chết, nên khi mình tu là mình đang tự chữa bệnh lại. Mình kéo dài cái mạng sống mình. Quý vị biết không? Also, hang on. Also, you have to realize that the medical knowledge of mankind is limited. Cái hiểu biết về y học của cái loài nhân loại này á, nó còn nông cạn, nó chỉ cái về rất là nông cạn. Có những cái họ chữa không nổi, ung thư chữa đâu nổi đâu. Cái bệnh lỗ mũi này tôi biết nhiều người bệnh lắm mà đâu có chữa được đâu. So they're very, very limited knowledge. There are lots of diseases they can't handle. For example, cancer. They can't handle cancer. Like this nose thing here, there's no cure for it either. You know why they have the secretions and the stinky secretions? Tại sao nó chảy nước mũi trong nó hôi? Tại sao vậy? Nó đẩy ra. Ngồi chơi vậy thôi nha, ngồi chơi vậy thôi chứ còn ngồi đó mình vọng tưởng về cái chùa bên kia, rồi vọng tưởng ông thầy bên kia rồi nọ. Điên. So the secretion is due to the fact that she's expelling all those toxins. Actually, let me be blunt with you. She's killing them. Tại sao nó chảy ra vậy? Nước nó chảy ra vậy? Nước mũi nó chảy ra. Nước mũi chảy ra tại vì bà nó giết cho nó, giết cái tụi mấy tụi bệnh hoạn trong. Okay. All right. Questions? Như vậy,
cái này hỏi để hiểu cho có gì rồi. Where you học búa? Where you học búa? Yeah. It will be the first time. Lần đầu tiên đó. He says, I'm asking just to know, not any other motives. Yeah, that would be the first time. Yeah, hỏi đi. Tu tịnh độ với thiền đó là khi mình phải tu vừa phải kết hợp tịnh độ vừa niệm Phật với vừa thiền, hay là nếu mà một người nào đó người ta thích gì tịnh độ không thì ta niệm Phật không, rồi mình cũng có thiền như vậy. Chứ thầy cũng như có thể thầy nói rõ hai cái, nhưng mình như tới đây thì mình có thể là niệm Phật thiền, nhưng mà người ta không thiền, người ta niệm Phật không, hoặc là thiền không niệm Phật. Như vậy như thế nào vậy? Nè, phải nhớ nha, ngày tới hỏi được một câu hỏi khó, tại vì đừng có hỏi câu này. Không, cái này con tại vì thầy vừa thấy là nó thiền để hết rồi, niệm Phật có hết bệnh không? Thì hiện tại như thầy là thầy nói thiền mới là hết rồi. Mấy bà này niệm Phật không? Mấy bà niệm Phật không? Đâu có thiền đâu. Niệm Phật không? Đâu có thiền. Thiền niệm Phật mà. His question is so you teaching Chan and then Pure and reciting Buddha's name, and is there any conflict between the two? What's the difference? And what if someone prefers doing Chan and or Pure and not both? And he wants to be some explanation about the difference between Chan and Pure and how they are connected. Nghe đúng không? Good question. Câu hỏi, I say it's a good question, but again, just remember, you all get the quota of one hard question per session, no more. Okay. Câu hỏi này có giá trị, nhưng đều phải nhớ lại, quý vị muốn hỏi khó tôi hỏi được một lần thôi, nhưng đừng hỏi lần thứ nhì. Ok, hỏi quá tôi chịu không nổi. Lúc mà tôi học pháp có mấy thầy mà giảng hồi pháp tôi làm sa di, mấy thầy tới giảng trong chùa là không ai người ta giảng tháo tháo bất tuyệt, trời giảng cái hay sợ chữ còn hay sợ, xong rồi xong rồi giảng tới rồi còn 10 phút, tôi nhìn đồng hồ 10 phút, có ai có câu hỏi không? Hết giờ rồi nghe, có ai câu hỏi? So they would when I was a shaman and people come to our temple and the big shot came to our temple, they explain sutras and so on. They elaborate on the sutra principles and it's a really wonderful sutra, the meaning of the sutras, and then they wait until the last 10 minutes. And I say, any questions? Remember, we only have 10 minutes left. We are different. I'm trying to explain the first slide of the sutra here for today. Còn mình đây là khác. Mình đây là mình cố gắng mà giảng kinh Địa Tạng này, làm sao mà không có duyên này. Mỗi lần đem kinh là giảng, người ta có hỏi trái, hỏi phải, hỏi trước, hỏi sau. And then every time I try this sutra in particular, people ask me a question from the left, or from the right, from behind, from above. This is strange. Okay. So what's the Chan and Pure Land thing? Thiền với tịnh độ nó khác nhau chưa? Sư cô nghĩ sao? Sư cô liên thiền tịnh độ khác nhau nào chứ sư cô? Đừng có ngu gật cô. Khác nhau chỗ nào? Tu 10 tháng phải hiểu chứ. Người ta hỏi. Bữa nào mình phải có cái lớp để mà dạy mấy người mới tu thiền đó. Ok? Dạy tới phương pháp luyện công. Vì cứ bắt tôi dạy từng người tôi mệt quá. Quý vị phải lo hiểu cái luyện thiền, cách phương pháp luyện thiền. Tại vì cái lúc vào chùa tôi hỏi, tại cái chùa mình chùa tu, người ta muốn tôi hỏi phương pháp tu luyện đó, mình nên chỉ người ta, thì quý vị phải chỉ chứ phải đợi tôi mà cuối tuần tới một lần thì chừng nào mới gặp được tôi, sao mà học được. Thì cô đồng ý không? Thì cô thấp. I'm telling them that we are a temple of cultivation. Therefore, I'm asking the Bhikshunis to pay attention to
how to teach people on the fundamentals of meditation, because people will come and ask for some instructions. I just don't have the time to explain it individually, so they probably can help out the fundamentals. Okay, được không? Còn bây giờ sao thiền với trình độ nó khác nhau chưa nào? Nói chung là trước đây năm thì con cũng cao cao một tí, mà điều con nói tiền thì giờ con thấy nó chỉ là một món cái bây giờ con không dám nói. Con nói rồi thì sao không thiệt là cô cần ngày tu, cô cần ngày cô cần lười. Lúc trước còn nói còn trả lời thao bất tuyệt, bây giờ nói cái con vô con nói chuyện được thôi thầy nói đi. She said, I'm asking her for her opinion. She said, before I could elaborate on this because I read about it and I read a lot of books on China, a lot of books on Thailand. I could, take me all day to talk about it. But now I don't dare talk about it anymore because it seems like all of it is lots of theory. It's not practice. It's not real practice. And I said, you are regressing. The more you cultivate at this temple here, the more lazy you become. Everyone you ask a question, you say, no, I don't know. You go ahead and explain to the master. Thì ra cái thiền với cái trình độ nó không khác nhau. In fact, Chan and Pure Land is no difference whatsoever. If you ask me, personally, I see no difference. Đối với tôi, cái thiền với trình độ nó không khác gì hết. Okay, tại sao vậy? Why is that? Because the purpose of Chan and Pure Land, to me, is to build your công phu. Đối với tôi tại sao nó không khác? Nó không khác hoàn toàn vì đối với tôi ấy, cái thiền với trình độ, mục tiêu của thiền hoặc mục tiêu trình độ là mình luyện cái công phu của mình tăng trưởng công phu mình. Okay? If your purpose in cultivation is to increase your công phu, để cái mục tiêu mình khi mình tu luyện là mình tăng trưởng công phu mình á, thì cái thiền là hay cái trình độ hoặc là mật tông chỉ là một cái phương tiện thôi. So, if your purpose is to increase your công phu, then Chan or Pure Land or Secret School for that matter is just an expedient. So it's all the same to me. Okay? Now, however, depending on your preferences, you can specialize in one of these things. Okay? Cái cách dùng công á, mặc dù á, nó giống nhau, nhưng đều nó không khác nhau gì lắm, nhưng đều tùy cái sở thích của mình, tùy cái khiếu của mình có thể chọn một cái đường đi khác nhau. Nhưng đều cái căn bản của luyện công nó cũng giống nhau, hoàn toàn không khác gì hết. Let me tell you, no matter what path, what channel, what school you want to specialize in, whether it's tantric, like those Tibetans, or you practice Chan, or you practice Pure Land, okay, depending on your individual preferences and affinities, the fundamental of the practice is the same. I.e., it's about what? Nếu quý vị luyện bất cứ cái pháp môn nào thì cái căn bản nó cũng giống nhau thôi. Okay. Cái căn bản luyện công nó giống nhau. Okay. Mặc dù nó có cái khác biệt nhau nhà, nhưng mà công thì nó dùng chú để mà luyện, còn tịnh độ dùng niệm Phật để mà luyện. Nhưng điều bên thiền thì họ có những pháp môn của thiền, tham thọ đầu nữa. Okay.
hoặc là Quán Âm. Mặc dầu cái phương tiện nó khác nhiều, nó vẫn chung quy lại cái cách luyện đó là một thứ thôi. Okay. So far so good. Okay. Now, what is the common thread of all these schools? What is the common denominator of all these schools? Mấy cái tông này nó giống nhau chỗ nào? Nó có sự liên hệ với nhau chỗ nào? Okay. Let me tell you. The Chan school is a school that most clearly elaborates on those techniques than any other schools. It has the most writings on that. Okay. Đặc biệt của bên cái thiền tông, họ giảng về cái cách tu luyện rõ ràng nhất trong tất cả tông phái. Alright? So no matter what school you practice, whether it's Pure Land or Chan or Secret School, okay, when you encounter during the path of your cultivation, as you progress in cultivation, the Chan school has the most elaborate teachings to describe that progress of yours better than anything else, better than any other schools. Trong quý vị tu hành như vậy, thì khi quý vị đang tiến bộ trong quá trình tu hành đó, khi đang tiến bộ như vậy, đang thăng lên, thì bên thiền tông là cái tông duy nhất mà họ diễn tả rõ ràng cái quá trình của cái sự tiến bộ mình là sẽ ra sao. Không có cái tông khác nào nó làm như vậy trừ cái thiền tông thôi. Vì vậy cái thiền tông rất là quan trọng. This is why the Chan school is very important. Okay? Let's say you practice the Tibetan tantric methodology, very popular nowadays. Ví dụ, quý vị hiện bây giờ bên phía Tây Tạng, Mật tông rất là thịnh hành ở bên Âu Châu như bên này. Okay? As you practice these things here, you practice tantric school here, okay? You have, in order for you to be safe in your practice, you have to check with the Chan school to see where you are. Thành Mật tông bên tụi Tây Tạng đó, mấy phái Tây Tạng đó, mà đối với tôi, this is just my personal opinion, okay? I'm no Tibetan practitioner, so don't, again, whatever I tell you, just go one ear and goes out the other. It's just like Sunday, at the, Saturday in the movies. Yeah, don't take me seriously. I don't know what I'm talking about. Nói là nghe vậy thôi, chứ cần đừng coi quá trọng. Nói cho nghe cho vui thôi. Tại vì cái Mật tông á, bên Mật tông đối với cá nhân tôi, nếu tôi Mật tông á, là tôi phải biết tôi đang ở cái trạng thái nào, cái trình độ nào chứ. Thì Mật tông nó không diễn tả cái đó, chỉ có thiền nó diễn tả cái đó, mô tả cái đó thôi. Mật tông không có. Vì vậy cái thiền tông nó rất quan trọng. This to me, the Chan school is the spine of Mahayana cultivation. Đối với tôi, thiền tông là cái cuộc sống của tất cả tu luyện trong cái đại thừa. Do not be misled into thinking that tantric school they call themselves as the supreme vehicle. Cái bên Mật tông đó, họ gọi họ một cách trơ trẽn là chúng tôi là đại tối thừa. Không phải. Baloney. Do you buy that, Carol? Yes. I say that your Tibetan friends are supreme vehicle. Maybe a few. After an hour and a half
Well, an hour, over an hour and 10 minutes. You still don't get it. Very good. Okay. Hey. So you need to have that roadmap that only comes from the transport in your cultivation. Thành lúc mà tu phải cần cái bản địa đồ của bên thiền tông mình mới an toàn được. Còn tu bên kia mà không hiểu cái thiền tông phiền lắm, rất là phiền. Nói cái gì nghe? Những ông tổ, đại tổ bên thiền, bên tịnh độ đó, gốc họ là gốc thiền đó. Thì biết không? Không có ông tổ nào bên tịnh độ mà không phải là dân thiền ấy. Mấy tổ tịnh độ tôi không biết hết tất cả mấy ông để tôi cam đoan cái việc rằng mấy vị tổ bên tịnh độ tông á cũng có thể gọi là thiền tông tổ luôn. I will tell you, the Pure Land patriarchs, I don't know all of them, but my personal opinion is that if they accomplish the Pure Land Dharma, then they understand Chan. They must understand Chan. Vì muốn hiểu cái tịnh độ tông ấy, phải hiểu thiền tông. Okay. If they understand the Pure Land Dharma, then they must also understand Chan, the Chan Dharma as well. In other words, they could also be called Chan patriarchs as well, as far as I'm concerned. Vẫn còn thét mét. Mày cũng xui quá, hỏi được một lần. So what's the difference? Thành ra tại sao mình tu ở đây, sao mình tu vừa thiền mà tịnh làm cái gì? Okay, so I can't tell what I can't tell you what the other temples and the other teachers do. The way I do it, we do it here. Tôi không biết mấy chùa khác họ tu ra sao, còn tụi tôi tu ở đây á, tu là đang tập tu thôi. Over here, we are beginners. We are very low level. We are trying to understand more about how to build our kung fu. Đang cố gắng tập tu, thành ra cũng không biết gì nhiều. The way we do it here is that what I just talked about. We use the fundamental of our practice is based on Chan techniques. But then we use expedient of the reciting Buddhist name instead of the Hua Tou or the breath, the breathing, or contemplating your nose, or you name it. Okay, all those are simply expedients. Okay, ở đây mình tu sao? Nói cho rõ ràng quý vị hiểu. Là vì tụi tôi ở chùa này, cái chùa là chùa chúng tôi đang tập tu thôi, không biết gì tu nhiều. Thành ra điều cái khái niệm tôi là cách luyện của tôi là cái căn bản luyện là căn bản của thiền tông. Thì mình dùng cái niệm Phật chỉ là cái phương tiện để mình luyện công thôi. Ok, tại sao vậy? Thì thay vì mình dùng cái phương pháp môn của bên thiền ở chàng mình quán hơi thở hoặc là mình quán lỗ mũi mình, hoặc là mình quán cái tham thổi đầu, nó là một phương tiện khác nhau thôi. Okay. So why do we choose Pure Land, reciting Buddha's name versus a Chan Dharma? Okay. We could have chosen a Chan Dharma just as well. Tại sao mình phải dùng cái phương tiện của niệm Phật làm cái gì? Mình cũng luyện công thì mình có thể thăm thở đầu, hoặc mình có thể quán hơi thở. Tại sao mình dùng niệm Phật làm cái gì? Đâu cần âm thanh, đâu cần Phật đâu. Âm thanh mình niệm Nam mô Chúa Giêsu, Nam mô Chúa Giêsu, không có âm thanh vậy.
She says, because we use the sound to contemplate the sound. I say, no, not quite, because if you only need the sound to use as an experience for your cultivation, then instead of saying a metaphor, you could say Namo Jesus. Works just as well. Works better, actually. He asked me for days like today and yesterday. Tại sao nhiều niệm Phật làm gì? What? Are you that cruel? Oh my God. You're very heavy killing karma. I mean, this is terrible. Ông nói là giống mình giết mà mình lấy một hòn đá mình ném giết hai con chim lúc vậy đó. Tôi nói cái ông này cái nghiệp sát sanh sao nặng dữ á. Okay, how do you do it? Explain. Because if you use the Buddha, the citation of Buddha, that's the fundamental one. And if you use that to build up your Kung Fu for the chant, so you're having the two ways by doing this. Instead of using your breath, it's not there's really the additional benefits than you do the makeup. So very good. nói là mình lưỡng nhất cử lưỡng tiền. Not one bird, two birds, one stone. I asked him, I corrected him, I said, it's not killing two birds with one stone. It's like one move and you get two benefits. Okay? You pull two asparagus with one move. One movement. Yeah. I see. Asparagus out of the ground instead of pull one. Oh, your labor background, I guess. So one of Master Shu Wan's disciple used to say that kill two birds with one stone, the Chinese have a saying, 一举两什么？两得。Thank you. So one 举是什么？举 is one pull, right? Something like that. Right. Go and move. It could be anything. A move and two. Two action. More like an action. An action and you get two benefits. One action, two benefits. The Chinese culture is beautiful. Yeah, so poetic. So is Vietnamese, by the way. We translate it from Chinese. Okay, cultural notes aside, where was I? Okay, the Pure Land thing, and the chanting. Okay, so when people talk about Pure Land and chant practices, it really varies on the from temple to temple. I think mấy chùa nói xong tu tùy thiền xong tình tôi biết mấy chùa cái dạy sao rồi tụi tôi thì basically I tell you flat out it's basically chant using the reciting Buddha's name as our topic. Thành bên tôi chỗ này chùa này tu là cái căn bản tu là phương pháp luyện công của thiền tông, nhưng đều dùng cái phương tiện là phương tiện niệm Phật. Okay. Any other questions? Why did I choose it? Tại sao tôi chọn cái này? Tôi thích thiền. I love chant. Because chant is the most free Dharma door that I know of. Cái luyện thiền thích là tại vì tôi thấy cái thiền pháp môn thiền tông nó giản tiện nhất, mà nó mạnh.
Đi thẳng vào cái vấn đề, không chạy đâu được hết. Okay, I prefer chant personally because I feel that chant is a lot more powerful as a Dharma door. Really, much more powerful because even the Pure Land is sealed. Chant is like this, Pure Land is like this. Cái thiền nó phải đi thẳng, còn cái niệm Phật nó phải đi xéo xéo. But eventually you reach the same goal. Thì cuối cùng mình sẽ tới cùng một chỗ. Chỗ đó là chỗ gì? What place is that? Yeah, enlightened. Giác ngộ. What if you don't make it? Chẳng như, what happened? Let me ask you. Let's say those of you who consider yourself to have superior roots, the Pure Land thing here is too simple. It's not for me because I want to practice the most powerful Dharma door there is, chant. So then I ask you, what if you don't make it? What makes you think by practicing chant you'll be enlightened this lifetime and end suffering and birth and death? What's going to happen to you? Hỏi quý vị, có nhiều người nói là tôi là căn cơ tôi cao dễ sợ, tối thèm tối pháp môn trình độ nó thấp thì làm gì? Cái thiền pháp môn thiền nó công hiệu nó lớn dễ sợ, tu đó mình tăng mình tiến bộ rất là lẹ không nhiều. Tôi hỏi ngược lại, nếu quý vị tu cái thiền đó, mà lỡ trường hợp quý vị tu cả cuộc đời đó mà không giác ngộ được, chuyện gì xa với quý vị? Đâu biết nữa, mình luân hồi tiếp. You don't get enlightened in this lifetime, you revolve in the wheel. Go up in the heavens, go down in the hells, go through the animal realm, go through the ghost realm. Okay? You have absolutely no control whatsoever of your destiny. This is why I decided to teach Pure Land instead of teaching chant. Tôi biết như vậy, tôi mới quyết định khi tôi bắt đầu dạy thì tôi quyết định sẽ dạy thiền tông chứ không dạy tịnh độ. Tại vì cái tịnh độ nó cho mình cái lối giải thoát mà thiền tông không cho được. Vì đối với tôi cái thiền tông mặc dù nó lẹ hơn, nhưng nó lẹ hơn cho những người có căn cơ cao thôi. Còn mấy người căn cơ thấp hả? Lời không bằng trình độ. So I decided to teach Pure Land Sutra chant is because if I were to teach chants only for a select group of people who have superior roots, who will make it, then it's worth teaching. If I teach chant to the ordinary people, common people, most of us, the majority of us, you will not make it. And therefore, by the end of your life, you fall. You will revolve in the wheel. To me, it's a waste of time, waste of your life, waste of your opportunity. The Pure Land give you an escape route, just in case you don't make it. And let me tell you, the majority of us will not make it, will not become enlightened in this lifetime. Sự thật là phần lớn chúng mình kiếp này sẽ không giác ngộ đâu. Okay? Nếu mình biết không giác ngộ thì nên kiếm cái lối thoát, đừng có dại. If you really believe you will not be enlightened this lifetime, I urge you to find that escape route through the Pure Land Dharma door. Okay? If you get reborn to the Pure Land, that's it. You got it made. And now,
Quý vị mà nghĩ mà cái đời này cái vị tu á, mà không giác ngộ được á, thì tôi khuyên quý vị cố gắng hết sức kiếm cách mà thoát ra cái cõi này để đi qua trình độ thì mình được an toàn. Mình xong rồi, cuộc đời mình đã xong rồi, tương lai mình sáng rồi, không có gì phải lo nữa. Can you translate to her for her? Did she get it? In particular, let me tell you, the particular very important for me that I have people here in the assembly where they tend to be older. Nhất trong cái pháp hội này có một vài người tuổi lớn rồi. Chances are that they will not become enlightened in this lifetime. Chắc là mấy người lớn tuổi đó, khó mà giác ngộ cái kiếp này nữa. Sao cười của chị Ru Trinh, Nhập Trinh?你笑什么？老师讲的很不错，对，是一种，是很难很。Không dễ đâu em ơi. It's not easy. It's not easy to get enlightened. Let me assure you. So if your chances of getting enlightened this lifetime are that slim, I highly recommend the Pure Land Dharma door. This is a Dharma door in Mahayana that provides that escape route that no other Dharma door can. Cái thiền tông là cái duy nhất, cái pháp môn duy nhất trong cái đại thừa mà cho phép mình cái lối thoát, mấy pháp môn khác không cho được. Feel Land, not Chan. Thiền mô kệ cho nghe lộn đấy sao? Tôi có hiểu được, đâu sao nói vậy thôi, tôi biết nói vậy, hiểu không sao hết. Yeah, see, doesn't matter. I use the wrong word in Vietnamese. I talked about Chan. I meant Pure Land, but he corrected me. I said it doesn't matter. They pretend to sit there, but they don't get anything. So, okay. Any other questions? Okay. What if you have superior roots? Ngược lại, hỏi thêm cho nó rõ, nói cho tường tận. Chàng sư cô mặc áo bằng vàng nghĩ sư cô có thượng căn. For example, that Bhikshuni in yellow, she may be old, 70 years already, and she feels that she has superior roots. Should she practice Pure Land? Cho nên tu tịnh độ. Should she practice Pure Land? Cho nên tu tịnh độ. Sư cô mà có thường căn thì tu thiền thì nó giác ngộ lại hơn tịnh độ tu làm gì? If you have superior roots, I recommend Chan. Okay? If you're that certain of yourself, you think you are that great, go for Chan. Cái vì nghĩ cái việc tà như vậy, tu thiền rất hay. What if you don't know? Final scenario. What if you don't know? What kind of roots do you have? Nhớ mình biết thì sao? Biết cái căn cơ mình là sao? Tu bây giờ. It's a tough one. Folks, it's not a casual thing. Okay. If you don't know and you truly have superior roots and you cultivate Pure Land, aren't you wasting your time? No. Wait a minute. Cái này quan trọng lắm, tại vì cái việc nghĩ trường hợp mà mình không biết cái căn cơ mình là gì đó, mình trường hợp mình được thượng căn đó, mình tu tịnh độ và mình phí cái vì cơ hội của mình. Ông này không đồng ý. Why aren't you wasting your time? Different levels in your influence. You might be superior level. So you graduate to other way, top of the class.
Where do you learn that from? Where I learned that from? Mm-hmm. Laziness school. Also, it's like they usually say that Chan is like going up the mountain, and you could go circuitous route. That's like reciting the Buddha's name. And then Chan school is like you got to go sheer cliff with your fingers, with no rope. Hôm nay ông trả lời đúng. Nói không phí thì giờ đâu. Chứ cô và nó không phí thì giờ của cô đâu. Tại vì trên trình độ mình tu mình niệm Phật á, là nếu có căn cơ cao thì lúc mình vãng sanh được á, thì cái phẩm mình nó cao hơn. Okay. Actually it's kind of it's more involved in that. If you get reborn to Amitabha's Pure, your grade is naturally increased in your pride level. For example, the praise verse says, you listen to the Buddha's Dharma and then you awaken to non-production. That's a state of at least arhatship. Here, to get to arhatship is not that easy. You get reborn there, you need to get to arhatship. Không phí thì giờ đâu, tại vì nếu cái điểm căn cơ cao, cái người mà căn cơ cao thì tu bất cứ pháp môn gì cũng thành công rất là lẹ. Let me tell you, if you have superior roots, whatever dharma you cultivate, you will progress very quickly, regardless. Okay? On top of it, on top of it, this is one thing that is different from our temple in that since our emphasis is on building Kung Fu, improving our skills, okay, so that now you also have the ability to help others. Get there. Okay. Chuyện khác nữa là cái căn cơ mình cao thì bất cứ pháp môn gì mình tu mình sẽ tiến bộ rất là lẹ. Okay. Cái hay của bên Tịnh Độ Tông là khi mình có được cái công phu nó có được cái lời này nè, mình có lời giúp được người ta đi vãng sanh. Thành phong phu mình có cái lời. Yeah. Chuyện khác nữa, another thing too is that the Pure Land also has a very special aspect. Nhất là Tịnh Độ Tông nó có cái rất đặc biệt nữa là những cái người thân của mình mà đã chết quá cố đó, Tịnh Độ Tông có thể giúp được, pháp Tịnh Độ có thể giúp họ vãng sanh được nữa. Another special thing about the Pure Land Dharma is that the deceased, your deceased relatives, they can receive help to get reborn to the Pure Land as well. So you can reach backward in time, okay, and pull them out, okay, and help them get rebirth. So not only are you benefiting yourself, you're benefiting greatly your own family and the people you love. That's what I like about the Pure Land. Okay, the Chan is very, very individualistic. That to me is weakness in Mahayana. If you're that strong, but you can't help your loved one, what good are you? Đối với tôi thích cái Tịnh Độ Tông hơn. Thiền Tông càng ngày càng nghiên cứu với cái Tịnh Độ Tông càng ngày càng thích, là tại vì Tịnh Độ Tông cái đặc biệt Tịnh Độ Tông khác là mình có thể mình giúp những người quá cố, giúp người ta vãng sanh được. Okay? Thì tại vì đối với tôi Thiền Tông là cái tự lực thôi, là họ tự giúp họ thôi. Chứ còn bên Tịnh Độ Tông khi mình có sức mình có thể giúp những người đã chết rồi, người thân nhân mình những người quá cố đó, okay, đi vãng sanh.
Nó quan trọng với mình, đối với tôi nó quan trọng chứ. Nhưng người mình có cái liên hệ mình rất lớn lao mà đâu có thấy người ta khổ, thấy người ta thấy khổ xong giúp mà không giúp nó đâu được. Okay? It's important to most of us because if your loved ones are in trouble and need help, you can't say I'm enlightened, I'm fine. Good luck. I see you next time. Okay. Then your cultivation is useless, as far as I'm concerned. Cultivation to me has to benefit your own family right now. Đối với tôi á, tu hành á, phải đem tới cái lời cho gia đình mình ngay ngày hôm nay nè, chứ đừng có nói chuyện xa vời. Yes, question. No questions? Không dám hỏi. Hỏi bên cạnh nói, bên cạnh hỏi gì đâu dễ. Okay. Cái thầy, vậy hỏi em này. Ngứa miệng, cái này ngứa miệng. Hỏi hỏi đi. Cái này cái tu thiền khi mà tới cái chuyện cao nhất của tu thiền là A La Hán hay là A Hán, thì khi tới đó rồi mình tới chỗ vô sanh, mà vô sanh mình sẽ đi về đâu? Tại vì ngược tại đó, tại vì con đọc kinh A Di Đà, trong câu Phật kinh A Di Đà có cái đoạn đại khái cái đoạn nói là các vị Bồ Tát, các vị A La Hán, các vị Diêm Giác đều trở về lãnh thổ tịnh độ để cho nhiều người để trở về cái lãnh thổ của Đức Phật A Di Đà để làm học cái Đức Phật A Di Đà. Như vậy mình thì mình đi về cái hướng bên đây, mình chỉ một ngày nào đó mình chỉ trở về bên đây hay sao? Trong cái kinh A Di Đà có lẽ như vậy thì con mới hiểu là một bên đó là hơn một thánh, mình nói cái hiểu biết của mình thôi, chứ không phải là hiểu biết là mình hiểu biết hiện tại giờ của mình, mà phải là mình hãy nhân mình ở vậy mình chỉ tại mình hiểu được mình hỏi vậy thôi. Có nghĩa là mình trước khi tới một sau khi cái bảo thanh này qua rồi mình sẽ về đâu, mà khi mình tu định độ mình niệm Phật tới cái ngày cái chỗ mà biết tâm bất loạn thì khi mình chết mình sẽ được Đức Phật A Di Đà và cái hàng đón nước mình về với tịnh độ. Thì chỉ có cái như vậy phải thiền với tịnh độ cũng, nhưng mà khó, nhưng không biết nói làm sao rồi mình không hiểu. Hỏi để thầy giải nghĩa, nếu mà được một chữ thì tốt, mà không được thì thôi. Ta hỏi câu hỏi này dốt thành là không tính là câu hỏi thứ hai, sao hết? This question is stupid, therefore it doesn't count as the number 2 hard question, so it's okay. He doesn't know what he's asking about. Ông này không biết hỏi gì, bộ không biết hỏi luôn nữa. Thầm cười. He's saying that the level of attainment or chance score is arhatship. And what about the Pure Land, where you also, the sutra says that the arhats and the higher level bodhisattvas wish to be born there as well, are there as well to cultivate. So why the diversions? What happens to that reincarnation thing? Okay. First of all, the chance school attainment is not arhatship. Thứ nhất á, cái thiền tông á, mục tiêu thiền tông tu công phu, cái trình độ thiền tông không phải A La Hán. The question indicates that this man has been reading more on the Hinayana teachings than Mahayana. Câu hỏi này chứng minh là cái người này á, ông này á, ông đọc cái theo cái phái tiểu phong tiểu thừa của mấy sư cô này thôi, chứ còn ông không biết gì nhiều cái đại thừa hết. Đọc sách phải cẩn thận. Kinh điển, đọc cái kinh điển, đừng có đọc kinh điển tiểu thừa. Bỏ thì đó, đừng có đọc tiểu thừa. I'm recommending to him that if he spends time to read Buddhist texts,
Read Mahayana text, do not read Hinayana text. Hinayana text is incomplete. It's a waste of time, as far as I'm concerned. Đối với tôi, bỏ thì giờ ra nghiên cứu sách vở. Nghiên cứu sách vở tiểu thừa làm gì? Tại cái sách tiểu thừa nó còn viết, nó còn thiếu nhiều lắm. Thành ra phí thì giờ mình. Ok? Để cái sách mình đọc, coi thử cái gốc nó từ đâu ra. Nhớ chọn cái sách mà có tổ trong á, gốc đến tổ mới đọc. Còn sách mà đọc sách mà mấy người tâm bầm bậy như gọi như tôi đừng có đọc, đừng phí bây giờ. So I say even when you read these sutras, these books, pick the ones where the explanation, the teachings are from the patriarchs, not like the even the well-known or the famous teachers like that guy in France where they teach this stupid dharmas. They may be very popular, they're extremely stupid. Or even obscure monk like myself. You don't want to waste your time. Make sure you read the patriarch's text first as your reference point. Cái quan trọng nhất khi quý vị nghiên cứu phải biết cái what's the reference point in Vietnamese. It's reference. Like that origin, that is that zero. What's the reference point in Vietnamese? Someone help me out. Google. Okay. Phải biết cái mà định hướng gần cái chỗ để mình định hướng được. Mấy cái sách mấy vị tổ sư mà dạy mình đó là cái điều đúng, là chánh pháp. Phải học những cái đó trước cái đã. Xong khi nghe cái khác mà nó choảng là với cái lời dạy của mấy tổ sư mình biết là những lời dạy mình đọc tiếp sau này là trật. You need the reference points of these patriarchs because then you know it's proper dharma. So when you read more text down the road, hopefully next text will be from me. Then you know, you recognize that what I'm teaching is not consistent with the patriarch's teaching. Then you know that you should not believe my teaching. Okay? It's very important to do that. Okay, so going back to the main topic. Trở lại vấn đề. So the time attainment is all the way to Buddhahood. Thiền tông đi thẳng tới cái giác ngộ cho ta thành Phật luôn. Chứ không có chuyện A-la-hán. Thiền tông thèm A-la-hán, không chơi A-la-hán. Let me tell you, you practice chant and you shoot for arhatship, I wouldn't bother. You're too low. You are not superior. I say you are middle. Quý vị nghĩ cái vị dùng thiền tông, tu thiền tông để mà đạt tới A-la-hán, rồi tôi nghĩ cái vị căn cơ còn hơi thấp, chưa đủ cao. Okay, so then the sutras, the Pure Land Sutra says, you get reborn to Pure Land, you see all kinds of sages there. Okay. Cái kinh nó nói là trong kinh A Di Đà nói mình cái tình khỏi tinh độ của Tây Phương Cực Lạc á, tới đó gặp toàn là thánh nhân không, A-la-hán trở lên. Okay. Họ sẽ dạy cho mình tu. They will be our companions for the practice. Such a wonderful place. Okay. So even if, what if you do not, you cultivate and you do not wish to go to Pure Land? Chẳng hạn như cái vị tu mà không thèm đi tịnh độ. Nhưng có người sư huynh tôi nói, tôi thề sẽ không đi tịnh độ để tôi trở lại đấy, để tôi cứu quý vị. Quý vị chú cứu chúng sanh. This brings to mind a proclamation of one of my Dharma brother, elder Dharma brother. He says, I vow not to be reborn to Western Bliss Pure Land, to Pure Land, because I want to come back and save living beings. Such a grand vow, such a generous.
frame of mind. Nghe ngon lành dễ sợ. Cái đại nguyện mà, đại nguyện tôi trở lại tôi cứu quý vị mà. Tôi làm sao tôi đi tịnh độ được, tôi nỡ nào bỏ quý vị được. Không cứu quý vị đi đâu, dẫn quý vị đi đâu vậy? We hear that. You have to say, why are you leading me? Right? Bậy. Anyway, does it answer the question? Trả lời được chưa? Được. Bị chê quê quá. You have to come because it's very involved. Cái nó nhiều lắm. Thành ra nói vắn tắt thì thôi chứ còn phải quan trọng là anh đọc sách hơi tầm bậy chứ. Bớt đọc mấy cái loại sách này. Nó xung đột trong đầu, nó trật nhiều quá. Chúng ta tới mà học từ từ cái pháp nó đúng, nó rõ ràng, nó có liên hệ rất chặt chẽ, không có chuyện mà nó xung đột đâu. Okay. Chứ còn thiệt sự thật là mấy sách mà dịch ra bằng tiếng Việt đó, họ dịch trật nhiều không nhớ tưởng, không ai biết. Thằng người này dịch, xong người kia lúc mình dịch ra rồi chép cái phần đó, bắt qua để cái phần mình dịch này nọ, cái người càng ngày nó càng trật thêm. Sách kinh điển Việt Nam có tệ với Việt. Thành ở đây tôi mấy sư cô này dạy vô không lỡ dạy tới đây tôi đòi tới đây tôi nói không được đọc kinh Việt Nam, đọc tiếng Tàu học tiếng Anh thôi, không được đọc tiếng Anh. Nó thẳng như luôn đó. Nên các sư cô tội lắm. I'm telling him that, he should read less and less of these Vietnamese books because I feel that they are very inaccurate. Very, very inaccurate. And that's why they only confuse you. They failed, they missed the points. And the translations are inaccurate. And one guy translates, and then the next guy, copies a subpart of that, puts in his book, use the wrong words again, so it deteriorates over time. This is why these poor bhikshunis who decided to come here to go today, I asked them not to read the Vietnamese text anymore. I asked them to read them either in English, their Diabia translations, or Chinese. But as a matter of fact, we have a Chinese teacher here amongst our assembly. All right. How much have you got? 2 minutes or 1 minute? Anyway, never mind. So we're going to have our Chinese class on the 9th, right? Okay. Cái cô này cô dạy tiếng Tàu ở trong trường đại học á, là cô tình nguyện cô tới dạy quý sư cô, 3 sư cô này tiếng Tàu. Thì chiều thứ 7. So after sau cái buổi mà giảng kinh á, after the sutra lecture on Saturday afternoon, then we have our Chinese class. Okay, you're welcome to come and learn Chinese. I feel that Chinese is one of the most beautiful and profound languages of our civilization. Very profound culture. I have the utmost admiration for that culture. I wish I were Chinese, you ask me. Thành cô này cô dạy cái mở lớp Tàu, dạy tiếng Tàu ở đây. Sau chiều thứ 7 á, sau giờ giảng kinh từ thường 1 giờ đến 3 giờ rưỡi đó, xong bắt đầu có lớp dạy tiếng Tàu. Ai có thì giờ tới học tiếng Tàu đây, tôi khuyên học tiếng Tàu, tại tôi nghĩ tiếng Tàu là cái tiếng rất là đặc biệt. Cái văn hóa Tàu nó thâm thúy dễ sợ, hay, rất hay. Thì cá nhân tôi cũng ước ao là mình phải chi mình người Tàu, thì bây giờ mình có cái văn hóa mình được đỡ khổ dễ sợ.
Mình chỉ ao ước thôi, nhưng mình không đủ phước làm người tạo. Anyway, any other questions? Ai còn thắc mắc gì nữa không? Yeah. Thầy con thì hỏi thầy cái bảo hành thôi. Thầy trong khi mà trong những ngày khó thì ngồi xuống nhớ đến đâu mà miền thì nó ăn ổn, nó không bị đau. Sau khi để miền xong thì nó bị đau xuất hiện. Thì khi con của mình như là miền sọc thì thầy kêu miền như thầy dạy đó. Nhưng mà cùng có một bất kỳ chỉ giữa người khi đau nhỉ thì con khó quản. Có nghĩa là khi nhìn ra cái mà có một cái một số người dân một họ cứ để chân như thế sẽ đau hơn thì hẳn đúng. Nhiều từ hai cái ôm thiệt rồi nhưng mà bốn phương thì cũng thân thì cũng bán ra cũng tiêu ra nhưng mà không được cảm gì vẫn được cảm cho thì xin thầy dạy cho làm sao được cảm cái đó mà để ngồi được lâu. Sư cô sư hỏi á, sư cô hỏi sư ngồi thiền, cô lúc ngồi thiền có niệm Phật á thì thân nó không đau, ngừng niệm Phật một cái là thân nó đau. Thành nó đau như vậy cô vọng tưởng, cô nói là nó đau như vậy thì mình cái gì đọa lên ngục hả? Cái gì? Giống như trong kinh Địa Tạng nó giảng mình xuống địa ngục mình cưa cái chân này nó bị tra tấn cực khổ như vậy đó. Thì cái miệng cô ác vậy sợ không? Mình đừng tu ngon lành nhưng mà nghĩ chuyện rớt xuống địa ngục. Cô vọng tưởng loạn lên. Bây giờ cô hỏi bây giờ sao mà giải quyết vấn đề này. She's asking that when I recite the Buddha's name here in the last 7 days, everything is fine and it feels good. As soon as we stop reciting, we stop meditating, we stop, then it hurts all over. And so she had this thought is that it's just like I would fall to the house, as the Earth Store Sutra describes, where I get tortured. It's like they take a saw and saw my leg off. It hurts so much. Okay. And she can't, whatever she does, she cannot handle the pain here. So what can she do? I don't know. Don't stop reciting. Ông nào nói là đừng có ngừng niệm Phật, để niệm Phật tiếp đi. The point here is that you notice, for example, it may be cold. It used to be colder. It was colder in the morning, right? But as soon as we sat down, it felt cool, didn't it? Hồi sáng, cái Phật điện nó lạnh hơn bây giờ. Lạnh thôi. Nhưng một khi mình ngồi xuống, lúc bắt đầu mình ngồi xuống mình tọa niệm, thì bỗng nhiên người nó mát ra, phải không? Có ai như vậy không? Anyone felt that? Thế? Nó mát đúng không? Nó nóng nữa. Thì bạn phải giỏi dữ. And she says, I'm warm. I said, I'm only cool. She's warm. Wow. Giỏi ghê. Okay. Coi bài công phu giật mình, sao tu giỏi vậy? You complain that the heater over there is too hot at night. Okay, speaking of heater. Không có lạnh. Công phu khỏe, công phu tốt. She says I'm warm. I'm getting warmer and warmer and warmer. She has no problem. She has some knees problems, so she can't kneel and that kind of thing. But we are. Vicky is helping me design some AC and heater for the Buddha Hall. Rồi tôi nhờ học trò tôi chế ra cái cô này làm cái việc này.
ở đền San Jose, chỉ là cái máy lạnh với lò sưởi. Tại vì tôi quyết định là chắc là năm sau mình gắn một cái máy lạnh với lò sưởi. Tại vì có mấy cụ tới đó, buổi sáng lạnh quá đấy, tôi sợ bệnh. Mấy cụ con nít tới tôi sợ bệnh. Nhất là cái chùa này là mình tu pháp môn tịnh độ thì mấy cụ mấy bà lớn tuổi sẽ tới nhiều, hoặc là cũng cần nhiều, một vài người tới mà đủ rồi thì mình sợ quý vị bị bệnh. Thành ra mình mỗi lần lúc mình cần có cái cơ hội để mà mình có cái phương tiện bật máy nóng lên cho họ không bị bệnh, họ có thể ngồi được, và lạnh quá họ ở đây cũng được. So Vicky is helping me design some AC and heater thing here for the Buddha Hall. I plan to install it next year. And the reason being that our Dharma caters to part of the group that we cater to is older people. And I want to make sure that if there are people here like younger children or older people, they come to our Buddha Hall, we should turn the heater on so that they don't get sick or they don't get frightened and leave. Because our purpose to encourage them to cultivate as much as they can. Tại mục tiêu chúng tôi tu là cố gắng khuyến khích quý vị mà tu được chừng nào là tu chừng đấy, đừng có ngại chuyện đó. Okay, so that's the plans. Kệ cổ với ai biết đau chứ quen. Mới đau có 7 ngày mà cũng than phiền. Nhưng mà bác sĩ lúc ôn luyện đó tối hôm qua là than phiền tôi đến chua ngồn á, cái mù này mù nhạy quá, kệ lên ra. She asked me, you didn't answer a question. I said, I don't want to answer a question. I let her suffer a little bit. Suffering for 7 days? She can't take it anymore? What kind of wimp is that? And she says, and then he also says, she even told her that she should recite not as loud. And I said, yeah, I have the same problem. Last night she told me I hit the bell too loud. This woman is way too sensitive. Yap. Complain. Time. Thường hay cái sản của người cũng ngồi tôi lên một chiều về là đi rồi đến tận năm bỏ rồi. She said this morning the short one could not get up. She said, I'm way too tired. Forget it. I'm gonna skip this session, okay? This is it. 6 days is good enough. Như vậy thôi thì mình đâu thôi miễn cô Phật thường tu cái thiền thất. So I say you don't need to participate in a chanchi. Tu không nổi đâu. Can't take it. Chanchi is from 3 until midnight. Cái thiền thất á từ 3 giờ sáng tới 12 giờ đêm. Okay? Chịu không nổi đâu. I don't get the question. Just a while ago, I said, you use the pain to increase your kung fu. And then half an hour later, you asked me, can you make the pain go away? How do I deal with the pain? Người ta kỳ cục. Ở đây trước anh nửa tiếng tôi nói là phải dùng cái đau để mà luyện công. Người bây giờ hỏi đau quá thì chịu không nổi, thì có cách nào giúp con bớt đau xong rồi luyện công đi. Muốn làm gì? What do you want? Muốn luyện công hay là muốn hết đau?
Tôi thấy đau tôi không nhúc. Tôi thấy người nào đau tôi làm lơ. Cái đau cho nó quen. Đau để mà luyện công. I see people hurting. Good. I'm sorry to say this. Có hồi tốt rồi luyện công mệt mỏi mới đau đớn như vậy mới luyện công được, chứ còn con đau quá thì chịu không nổi thì giúp con bớt đau, uống thuốc đi, bớt thuốc. The pain is such a good opportunity for you to work in your kung fu. If you can't take it, then you prescribe yourself a prescription to remove the pain. That's all. Okay, anyone else? Có ai thắc mắc gì nữa không? It's now for never. Nè, câu hỏi là sẽ có một tuần nữa là lừa tôi là cắm đầu vào tu thôi. You don't ask now, I will be gone for a week. At least I have my young boys here with me. These crazy guys. Yeah. Sao hỏi đi? Con có cái thắc mắc là bữa qua thì tu rồi tối qua chiều qua tối thầy giảng thêm mà con cứ xong đi về đến nhà 1 giờ 12 giờ là mọi người xong 1 giờ đi ngủ 9 giờ lên cái điện thoại quên mất cả rồi không biết giận thì không biết là lý do gì. Tôi có hai điểm là tức là tâm ăn quá trời đất. Từ ngày ngủ cũng được hả? Ngày con ít ngủ. Con chỉ ngủ từ 3 tiếng cả thời gian trong 60 năm. Ngày hôm qua không mệt hả? Ngày con có mệt không? Không mệt. Tuôn đi. She asked a question. She asked, yesterday I listened to the sutra lecture and went home, and then by the time I finished my kung fu, it was 1 or 2 o'clock, and then I went to bed, and I didn't wake up until 8 or 9 o'clock. I even forgot time, because she normally sleeps like a few hours a night, 3 or 4 hours a night. So what's the reason? I said, I don't know. She felt very good, very peaceful. Mấy cái đó nó tạm thời, nó không cần gì phải chú ý mấy chuyện đó. Lúc mình ngủ được, lúc mình ngủ không được cái chuyện nó thông thường. Tại sao phải cần chú ý nó làm gì? Mình tu là tu thôi, còn mình ngủ là mình ngủ thôi. Tại sao phải lo ngủ nhiều, ngủ ít, rồi ngủ sướng, ngủ không sướng? The sleep thing it changes. Sometimes you have a good sleep, sometimes you have a bad night. You shouldn't pay attention to it. Okay, no need to investigate. It's just a waste of time. Mình hiểu đó nhiều tốn thì giờ, không cần thiết. Kệ. Ngủ thôi. Thì ngày con ngủ ngon nhất thì nó cảm ơn thầy, ngủ ngon là xong rồi. Tội mình suy nghĩ chi chân mày. Thì ra cái người tu hành mình ấy ngủ nhiều không có lợi, nó kệ đó. Ngủ nhiều mình dậy cái đầu mình nó nặng, đúng không? Mà dù sướng lúc đó thôi á, quên hết thế gian, quên ngoại sự hết, chứ đều mình giàu đầu nó nặng lắm. Nhưng đều chuyện thông thường, không cần lo mấy chuyện nữa. Ok, biết cũng vậy, không biết cũng vậy, tại không có lợi gì hết. I say, sleep, you sleep too much, and then you get up and your head is heavy. So oversleeping is not a good thing. For example, the Western doctors say you need to sleep about 7 hours a night. To me, it's not correct. You don't need to sleep that much. But it changes with the conditions.
So sometimes you sleep longer and enjoy your sleep. That's fine. Nothing wrong with it. It's not worth investigating. Even if you know, it's not that important. Any other question? Yes. One question here in the back. One more question. Yes. Next Sunday you still have the Saturday is the last day. Yes. Sunday we have the Amitabha Sutra lecture. Okay. And then the following week we resume our normal schedule where we lecture on both days, Saturday and Sundays. So next Sunday you will start at 8. Yeah. From now on we will start at 8 instead of 9. Okay. Năm sau á mình bắt đầu khóa tu cuối tuần là bắt đầu 8 giờ. Okay. I know it's a bit early for a lot of people. 8 giờ đối với nhiều người hơi sớm. You can come whenever you can. Tới lúc nào, tới được lúc nào thì tới. Đừng có lo chuyện nữa. Okay. Anything else? Who's going to be at the chant session? Ai sẽ tới tu thiền đây? Một sư cô. Hả? Yeah. We come whenever we can. The chanting here, they post that thing out on the door so that you know during the sits you should not come in. You wait until there's a break, then you can come in. The reason is that during the Pure Land training here we don't care because we are a lot more casual about it. Yeah. Lúc mình tu niệm Phật á, như thông thường như vậy, đi vô đi ra thì muốn làm gì nào mình cũng cần biết. Tại nhiều khi mấy bà cụ mấy cô dậy ta ngủ tới 9 giờ ta mới dậy được. Thành ra người ta tới 9 giờ rưỡi ta tới thì cho ta vào ngồi kia đâu có sao đâu. Không sao hết. Còn lúc mà thiền thất á thì nó khác. But it's slightly different when we do chant because you have to realize that the chant practitioner during this chant chi here is extremely intense for them. Cái khác là lúc mình có thiền thất á, mà họ cực khổ dễ sợ lắm. Thành ra phải lúc mà họ tu như vậy, cực khổ như vậy thì mình tránh tạo cái phiền não cho người ta. So the difference here is when they are working so hard, we try to avoid getting them afflicted. So should we have that? Yeah, both doors, all 3 doors, so that people know when they can enter. So during those sit, we will lock the doors, by the way. Okay, when the sit is over, we unlock the door, then people can come in. Okay, lúc mình ngồi tọa thiền á, lúc mình đang tọa thiền á, thì khóa cửa lại. Rồi khi mình hành thiền á, thì mở cửa cho người ta vào. Okay, so people can come and wait until we open the door. They can come in. They can come in as and come and go as they please. Muốn tới muốn đi lúc nào được hết. Để phải tới đúng lúc, vô đúng lúc thôi. Chứ còn không thể tới ngay giữa cái ngồi. Tại vì phải hiểu như vậy. You have to understand that when people are working that hard, okay, and you create afflictions for them, it's very hard, heavy offense. Tại khi người ta tu gắt cao như vậy, mình tạo cái phiền não người ta, thì mình tạo tội những cái nồi nó nặng lắm. Mình để khi thường chuyện này. I hope you understand. Hy vọng quý vị thông cảm nha. Chứ không phải làm khó lắm dễ đâu. Because there's a Chinese as a saying, some Chinese people have to help me out here. Something about you can move a mountain. Okay. Something like that. Translate. Teacher, translate. Okay. It's like you can stir the water the thousands of rivers, but you don't want to stir up. Move the
nói là cái câu nói là mình có thể khuấy nước còn một cái ngàn cái sông, 1.000 cái hồ, nhưng mình không thể nào đồng cái tâm người đang tu. Ta dễ sợ. Can we take the opposite? For example, I'm a beginner. Let's say I have to get out during this session. If you don't want people coming in, then what about people like us? Can we get out? No, you can't get out. Because then you disturb your co-cultivators. So you can't take it, you unbuckle, you wait until the sutra is over. Chẳng hạn như câu hỏi là chẳng hạn như mà mấy người mà mới tập tu thì không biết, mà ngồi lâu không nổi thì họ muốn hết sức rồi, vì họ muốn đi ra thì làm sao bây giờ? Tôi nói muốn đi ra thì không nên đi ra lúc là ngồi, lúc tọa thiền. Tại đi đang làm như vậy mình đang làm phiền não người khác. Thành ra muốn đi ra thì chỉ duỗi chân ra thì mình nghĩ thì chừng nào mở cửa thì mình đi ra. Okay. Come and practice as much as you can. Lúc này cái thiền thất này, cái gì mà người nào muốn tới luyện công á, thì cứ có hồi mà tới luyện công. So I will put it this way for you. Tôi sẽ nói đối với tôi khuyên cái vị như vậy này. Cái vị bận rộn á. I know you have a busy schedule, but if you're interested in learning about meditation, cái ông hỏi về thiền ông biến mất, rồi lần tới tu cái ông chạy tới hỏi thôi, ông đọc sách mình biết hết cả, chứ còn lúc mình đầu tu là không dám. So this is the one week during the year where we teach Chan. Okay, trong năm á tôi dạy thiền một lần thôi, cái tuần này thôi, chỉ thiền thôi. Chú tâm về dạy thiền. Cái phương pháp luyện môn là luyện môn của thiền tông. This is the Chan school training methodology. We only do it one week a year. So if you have interest in learning about meditation, thành ra một năm chỉ tổ chức luyện thiền một tuần thôi. Thành ra cái gì nào mà có muốn học hỏi về cái cách luyện công về thiền á thì tới. Then since the schedule is very long day, cái chương trình nó dài dễ sợ lắm. Một ngày ngủ 3 tiếng thôi, 3-4 tiếng thôi. So each day we get about 3 to 5 hours, 3 to 4 hours of sleep. That's all we get. 2 tiếng hả? Còn buổi chiều nó còn nghỉ buổi chiều nữa. Rồi từ 3 giờ rưỡi tới 5 giờ, cái đó là tôi nhẹ tay đó, 15 phút nữa. Buổi sáng, buổi đêm nghỉ được giấc, xong buổi chiều mà mệt quá về ngủ, nghỉ thêm giấc. Xong rồi ai mà không tới cái khóa đó mà ngủ về ngủ thì được, nhưng mà như Mexico mà không tới là tôi kêu người tới dựng đầu vậy, kéo tay, xéo tụi ta qua đây, xách lại qua đây. Cái kể làm việc đạo công đức như sao? So it's very very grueling. Now, if you cannot do it, then try to come as often as you can. Thành nếu cái gì mà nào mà bận rộn quá không đủ thì giờ tu á, thì tới được chừng nào hay chừng đấy. Especially if you want to come and practice at least in the afternoon, something like that, and wait for lecture. Look, when is the lecture, guys? What is lecture time? 6, 7, something like that? I think 7. Okay. Tới tu một thời gian, tại vì tu một thời gian buổi chiều á, rồi xong rồi đợi lúc mà giảng 7 giờ tới 8 giờ thì có giảng đó, thì lúc đó những cái lúc quý vị tu mà có thắc mắc gì thì hỏi được giải quyết. Okay, I will tell you. So you want to come in the afternoon and practice meditation for a while, so that when comes around lecture time between 7 and 8, you can ask your questions. Okay, it's a real opportunity, folks. Let me tell you.
Cái đó là cái cơ hội rất tốt, quý vị biết không? Tại vì lúc mà tôi tu luyện thiền ở mấy chùa mà tôi tu đã từng qua rồi á, hỏi nó còn rơi tầm bậy không à. When I was practicing at the other temples, these sessions, people don't give you answers. Okay, at least not the kind of direct answers I give. Okay, rồi bác hỏi gì? Con xin hỏi thầy những người làm sao vậy con buổi sáng 9 giờ tới 9 giờ tới con về để ăn học. Được, bác tới lúc nào về lúc nào được hết. Yeah, được. 9 giờ sáng tới. Yeah. Tới được như vậy cái công phu mình nó lên lẹ lắm, tại vì mình vừa hơi đại chúng mình theo. Công phu bắt lên là tại cái nóng này là tại bắt vừa sức là đại chúng tu. Nên nó tới được như nào tốt như đấy. She said, "Can I come at 9 and leave at 9?" See, look at how old she is. She wants to do 12 hours. Isn't that incredible? And I say, "Is it okay?" I said, "Of course." When you come here, another advantage coming of this type of event is that you benefit from the assembly's concentration power. And give you an example. Ví dụ cho quý vị thấy, hôm tôi ở Vạn Thanh á, có cái thiền thất như vậy. For example, when I was at CTTB, when they have this chanchi here, it's around December, November, and January. Lúc đó là khoảng chừng tháng 12 hoặc tháng Giêng mới có cái thiền thất này. Thì Vạn Thành thời đó nó lạnh dễ sợ. And CTTB around that time is very cold. Very, very cold. Okay? With the chanchi, okay, it was very warm. I mean, you don't feel the cold. Even if you don't practice, because I would sneak out. I hate these things. I would sneak out. What? You think I'm above that? When you force me to do something, I will find ways to not do it. Hồi đó tôi khó chịu cái chuyện bắt tôi làm thì bắt chuyện nhầm nọ. Thành ra bắt tôi làm mà tôi cứ trốn, chứ bắt tôi trốn ngoài cáo bệnh hoặc là cáo bận. Thành cái trốn mình ngồi thiền. Điều mỗi lần không ngồi thiền như vậy mà cái chỗ mình ở nó vẫn ấm dễ sợ. Chứ định lực nó dễ sợ. Rồi mình vừa hơi cái định lực của đại chúng tu quan trọng. Đại chúng đây tôi biết bao nhiêu người, 3-4 người đó thành ra. Hồi đó cao lắm rồi đó, và người ta cao lắm 20 người. So let me repeat. My master, Venerable Shenhua, he taught us that in the Western world, to win people over, you win people over with virtues, not with spiritual powers. Okay? So what is virtues? Đức là gì? Your mind, yes. What else? Goodness, okay. Tâm mình, cái thiện tánh của mình, còn gì nữa? Có chuyện rất quan trọng. So one thing also very important, yes. Con muốn đến một câu. Nãy thầy nói ổng đứng ở ngồi như vậy đó, thì ổng đã thu hút thầy như vậy. Thì thầy đủ một cái đức độ đó thì cũng không mà. Thì những người mà sanh văn màu với ổng đó, tại vì ta theo nhiều quá. Thì những người đó mà nghĩ chắc nó thiếu một cái đức độ gì đó. Bởi vì cái ổng không được. Không phải ông thu không được là tại vì tôi sống mà sai sống tôi tức. Nếu không sai sống tôi đâu có vấn đề gì đó. Ông làm gì làm kệ ông nhé. Tại sao ông làm tôi sai sống? Tôi nghe pháp rồi mà bắt nó sai sống đâu có được. Cái đó là hại đời tôi. Thì tôi đâu có đức đâu, thành ông mới làm tôi được.
thì khổ vậy đó, mình kẹt. Nhiều người đi rất là thích. Làm sao? Nếu mà có người ta đi cái đó thì không biết. Tùy người, tùy duyên thôi. Tùy duyên. So, what is virtues? So it's about goodness, it's about your mind, it's about what else? Huh? Yes. 6 guidelines. Okay, 6 guidelines, okay. Mấy cái đại tông chỉ ông tiêu hóa dài. Okay, what else? Something very important you cannot miss about virtues. Với đức cái phần này quan trọng nữa. Bởi vì không thể thiếu được cái này. Nếu cái này thiếu cái này không phải là đức. You have this missing, that is not virtues. Do not break precepts, not even the smallest mistakes. Okay. What else? Cái gì nữa? Đức là gì? Đức là phải tình thương. Thầy trao tình thương cho con không? Is it the love I give you? Is that virtue? Bây giờ tôi nghe cái chuyện đó nhiều. Thầy trao tình thương cho con chó. Thầy trao tình thương cho con mèo. Thầy trao tình thương cho Phật tử. I hear this a lot, very popular nowadays. A report in a newspaper article I read a few weeks ago. He gave his love to the dog. He was holding a dog, lovingly looks at you. Yeah, is that virtue? Đức phải như vậy không? Yes. Take it, no fight back. Okay, that's virtue. What else? This is very important component you must have to call it virtues. Đức là cái phần rất quan trọng mới gọi là đức được. What happened is all the erudites who read a lot of books, okay, it's very, very important component of virtues. No sexual desire. Well, you still have sexual desire, it's still virtues as well. For example, God. For Jesus. Well, I'm not sure Jesus still has sexual. I know God still has sexual desire, but Jesus, I'm not sure. I haven't met him yet, so I don't know. Catholic, Christian, same God. Not the same God. Are you Christian? No. Oh, Catholic? Excuse me. Yeah. Oh, I see. No. According to our teaching, God still has sexual desire, but he's still within the desire realm, so that he's not beyond desire. But Jesus, I was told that Jesus cultivated with some Buddhist arhats, so he may have reached arhatship. That's why I need to reserve judgment on that, based on the scriptures. So I again have to see him before I make a final decision. I'm sure I can learn from you more about those aspects in the future. Always been curious about that, the differences, I guess. Now, but it's no offense, okay? I just opened my mouth. What I mean is that sexual desire having sexual desire does not prevent you from being virtuous. Otherwise, we have no chance whatsoever. Okay. Nếu mà có cái dâm dục thì mà như vậy không có được đức nữa thì mình đọa cách nào mình ngóp đầu nổi. Okay, since time is running out, 3 giờ rưỡi rồi. Okay, time is running out. So let me give the answer to you. Unless you want to offer other things. Okay. Sắp hết giờ rồi. Thành ra trừ khi cái vị muốn nói có ý kiến gì khác thì tôi nói cho quý vị nghe bây giờ vậy. Gì bạn?
nói ra câu đức để con tính hỏi ra cho kiểu có đúng không? Yeah. Con chữ đức những sự quan trọng. Cái dạy con người mình làm người phải biết là liêm chính, biết là đàng hoàng, không có gì danh lợi hoặc xã hội ôn chỉ ôn điểm để mà thay đổi con. Đức hạnh con người như vậy. Cho quan trọng, rất quan trọng. Con phải hiểu việc đó. She says that from what she learned, from what she understands, virtues is about to have the proper conduct as a human being, and you are a good person, and you don't take advantage of others and get corrupted by society. Okay. There's one thing about virtue that to me is very important. I define virtue as, đối với tôi đức là như vậy này. Có nhiều cái loại đức khác nhau. There's lots of different kinds of virtues. Okay? But they share this thing in common. Chẳng hạn có người đức làm người cha, đức làm người mẹ, đức làm người bạn, đức làm người thầy, đức làm người học trò. Đủ thứ là đức hết đó. There are all kinds of virtues. Virtues of a father, virtues of a mother, virtues of a son, virtues of a daughter, virtues of a teacher. Different kinds of virtues, right? They all share this one thing. Đều nó cùng có một cái là như vậy này. Đức là như vậy này. Thứ nhất á, là cái tốt ở trong đó. It's goodness. It's not about harming others. Thứ nhất á, là tốt, không hại ai hết. Đức đâu có hại người ta được. Ok? Nó cùng cái nghĩa với bác được không? Không hại người ta. Làm gì làm chứ không hại người ta được. Okay? It's about goodness. Okay? No matter how you call it, whether it's from whatever perspective, whether Buddhist, Catholic, or Muslim, is the same thing. It has to be non-harming. It's doing good, not harming others. That's what we all share the same definition, same perspective. Okay? Tôn giáo nào không vậy hết. Cái đức trong đó phải có cái là không hại người ta. Làm tốt. Okay? Number two thing, to me, is equally important. Cái phần cái gì đối với tôi nó cũng quan trọng không kém. Là vì cannot be seen. Không thấy được. Mới gọi là đức. Đức mà nói, tôi tốt dễ sợ. Tôi được cứu nhân độ thế. Tôi ngày hôm qua tôi xây cái chùa này. Ngày hôm qua tôi cho làm cơ quan từ thiện 1 triệu đồng này. Thấy cái tên tôi ở bảng nữa không? You can't say that. You can do some virtuous deed and then proclaim it to others for the whole world to know. You can't say, I gave $1 million to the temple. I gave 30 millions to this charity organization. I'm on the board of these philanthropic societies, organizations. Okay. True virtue is not known, cannot be seen, is not meant to be seen. Đức mà chính thực là không được thấy, không đáng, không được thấy. Ok? Mới gọi là đức chứ. Đức mà muốn ta biết đâu phải là đức nữa, là khoe khoang nữa. If you do virtuous deeds and you want the others to know, then you're basically selling yourself. That's what you're doing. So, for example, the Gates are very charitable people, very generous people, but I would not call them virtuous. Những cái gia đình ông Gates mà giàu nhất ở thế nước Mỹ này á, tôi nghĩ là họ rất rộng lượng. Họ cho tiền cơ quan từ thiện nhiều vậy, sao bỏ cuộc đời làm việc giúp đời giúp người. Họ rất là rộng lượng. Nhưng đối với tôi họ không phải là có đức. Họ bán cái tên họ because they're selling themselves. True virtue
You're not supposed to know. If I helped you, you're not supposed to know. Okay. Đức á, chính thực á, thì khi mình giúp người ta phải biết nó gọi là đức. Còn người ta biết nó không phải là đức nữa. Okay? Alright, can we stop here today? Thank you. You all did very well, grasshoppers. Bây giờ mình hướng mình làm xong hết, xong rồi 10 phút mình xong hết rồi, xong bắt đầu tôi cho quý vị chỉ quý vị là phải dọn dẹp tí xíu. Tối nay sau khi công phu khuya, không buổi tối mới là dọn cái này, sắp nó lại tí xíu thôi. Mình phải soạn cái chỗ để họ tới tôi. Thì mấy cái vị tới họ ngồi, cho họ ngồi mấy cái ghế này, mình sắp mấy cái xung quanh này, xong rồi mình kéo mấy cái tấm này kéo sát về với nhau để có chỗ đi bộ. Ta phải đi diễu. Bây giờ mà đi hành thiền đó là phải có chỗ ta đi vòng này thì đi vòng xong vòng trước này, chỗ này hơi chặt, nhiều người đi không được, họ muốn đi sau không được, nếu không được thì đi trước này, xong rồi phải kéo này sát cái chỗ rộng để có thể thấy chỗ. Còn cái ngồi xoay mặt vào tường, không được nhìn ra ngoài. Ngày mai bắt đầu thiền thất rồi. Thì 9 giờ bắt tới được, 9 giờ tối bắt về được rồi.